TV đây. Hôm nay mình sẽ quay clip về thử thách màu đen nha các bạn. Mình sẽ quay video về thử thách màu đen. Đây, màu đen giống như cái này nè các bạn. Mà các bạn chỉ nhìn khúc trên thôi, để nhìn khúc dưới. Đây màu đen nha các bạn. Ok, vào đây. Ok. Cái lộn nút đi. Từ từ nha các bạn. Đây là man. Mình nói nhỏ với các bạn là đây là man của các bạn nha. Không được. Đây là man của các bạn. Đó là man của các bạn nha các bạn. Từ từ nha. Ok, và mình sẽ giới thiệu. Ok, và bây giờ mình sẽ bắt đầu vào video nha các bạn. Hello mấy ông già. Bấm lộn nút nha các bạn. Em quay. Bấm lộn nút nha các bạn. Này mới đúng nè. Ok, và mình sẽ giới thiệu sơ qua món nha. Đầu tiên là chai nước mắm Nam Ngư nha, ý lộn. Đầu tiên là bịch bánh mặt đen có màu đen nha các bạn. Đi tắt. Và cái thứ hai là sữa pha mi màu đen luôn nha các bạn, sô cô la màu đen. Và đây là bánh Nam Pati cũng màu đen nha. Và đây là chào lòng cũng màu nâu luôn nha các bạn. Từ để mình tới. Hứa em đó, để nó ra không? Lại ra nhúc mình chứ không ra không? Cái đi ra ngoài nó vô mua thuốc rồi. Từ để mình tới. Ok, và đây là kẹo sô cô la nha. Mặc dù bên trong nó có nhiều màu sắc, nhưng mà đây giờ bên trong nhân của nó là màu đen, màu nâu nên mình chọn Màu đen. Ok, còn mình thấy anh món này đầu tiên nha. Và ok, trước khi bắt đầu video các bạn nhớ like, share, ký ủng hộ với nội video. Nhưng mà hãy phá với này. Bye bye. Ghét chưa? Ok, mình phải ăn món này trước. Ba 4 mấy luôn rồi. Bỏ lại 2 cột. Sao nhiều quá vậy? Kệ đi, đủ mà. Dư. Rồi. Ngon. Không giới thiệu các bạn. Ok, mình sẽ ăn. Ơi. Chật rồi. Làm rất nhỏ. Ok, là kẹo của mình. Ok em nhỉ. Đây.
tôm xanh nha các bạn. Rất là dở, ý lộn rất là ngon. Rất là nhiều. Ok mình sẽ ăn. Hai màu vàng, hai màu nâu. Ok. Thế là các bạn ơi. Tiếp theo là Tiếp theo là con nãy gì? Đây. ngọt quá các bạn. Tiếp theo ok các bạn ơi. Thì nãy là mình thiếu một món nữa nha bạn. quên thiếu một món nữa. Ủa có sợ. Ok các bạn ơi. Thì mình quên một thứ mà hồi nãy sô cô la này nó bạn nó ngọt gì đâu mà ngọt luôn lắm luôn á, nên mình sẽ ăn tiếp thêm mấy cục nữa. Mình ăn 3 cục. Nghe món này Ngon muốn. chặt con bạch dâu viên với cô với Hà Lan nữa. Vô giọng chơi hả? Vâng. 8 giờ có mấy cái nè. 8 giờ đó. Màu nó màu xanh. Đã xuống ngoài đó có gì cầm vậy? Không muốn đâu vậy đây. Uống mãi đi đi. Không dẹp. Xíu gì? Không. Chơi Tự nhiên cho nó vô đây. Và ok các bạn. Tiếp theo là món này. Món này nè. Đúng rồi. Everybody knows that I want your love. Why are you playing, baby boy? What's up? Everybody knows that I want you. Hai thằng này có từ sau cái lá nữa. Rồi từ Ok bánh bắp sô cô la nhọc dài. Nghe cứ Luôn phân luôn các bạn. Có một bánh bắp. Đến tay mình có lông mài nè. Cho em ăn với. cái ham mà mỗi Có còn qua đó thôi chứ gì đâu. mới thấy một nhà cái đây là em mình nha các bạn. Và man đây nè. Đâu các bạn thấy được man. thấy nhỏ Em mình mình rồi, thấy nhỏ. cái man luôn kìa. Đây. Đâu còn nữa mà. Nãy giờ ăn cũng biết nữa rồi. Giờ mình sẽ uống nước nè. Cậu lâm là lên nha. Tim mình không mở lên. Bạn nào chưa biết mở ra nước ngọt thì mình sẽ ha ha các bạn. Chứ thật ra với nhỏ cũng không biết nữa. Ủa biết mở mà. Ớt nè.
Màu bấm tiếp nha bạn. Lát nữa mình sẽ ok, và đấy là lát nữa sẽ tới phần này nha. Bán ngon nhá. Các bạn về ăn thử đi, ở siêu thị hoặc tiệm ngoài đường tạp hóa cũng có nữa các bạn. Ok, giờ sẽ tới tiết mục mới nha. Ok, tiếp mục đó. Cái là quán Nabuti màu đen. Rất là ngon. Lên một cái Hết rồi. Cũng còn nữa, ok mình không mỏi nè. Có dạ, các bạn em mình quậy quá. Em mình nha các bạn. bên trong. Đây mời bạn nha. Ngon cơm luôn. Cơm mình sẽ chỉ không mới thì nha. Cái này ăn không ngon bằng cái ngoài. Còn ngon nước luôn. Nãy giờ ăn bánh nước rồi nhiều rồi. Không sữa đi. Bắt bị sai không sữa mà mấy trái bạc đòn á bắt sai lộn quá đá một hòn nó cũng bắt bạc đòn Rồi. Không thể uống nữa. Còn nó học yếu hả? Để chặt trên hai sao rồi? Sữa này chứ. Sữa đâu có ít hơn sữa này nữa. Thì uống cái này. đi quá đi còn quá trời còn nửa bọc nữa luôn á. Đó, bậy nữa. Ngán quá trời ơi. Con muốn nói sữa cô gái Hà Lan. Ôi giá này nè. Ok, mình sẽ uống hạt sữa family này, còn Man uống bịch sữa đó. Tại vì Man uống không hết bịch, Man uống bịch hết bịch sữa mà Man không muốn uống hết hộp sữa này nha các bạn. Còn mình thì uống hết cả một bịch với lại bịch hộp này. Mình chợt phát hiện ra là nãy Facebook có làm rồi cà phê. Ông mày vui. Man! Úi giời ơi, mất bậy nữa rồi. Ây da. Miếng lớn nha các bạn. Và bóc cánh nha. Không ngon tí nào các bạn. Mình gò ăn cái này là cà phê chứ không phải bị cà phê chứ không phải bị như tôi hả? Bởi sao màu đen rồi. Anh đã thử hấp màu đen rồi. Không thích cà phê. Ok, tôi em hút một các bạn. Mình bao nhiêu miếng lúc nè. Đây con chân nó tắt rồi. Đây bấm chặt sang ra. Tôi dẫn tắt rồi. Không dấu bánh. Nè, giật em mình bấm. Em chụp hàng ngày số
Mua đó tiếp luôn. Ủa cái sao mua đá luôn. ml 200 ml. Ít hơn bạch sữa mà sao mà ăn uống hết, bên này mà anh không uống hết. À chắc có ngon hơn, cái này ngắn hơn. Cái này ngán hơn. À, Không phải sô cô la. cái này có phải sô cô la đâu. Không này là sô cô la. Mà uống lạ. Dở quá à. Đâu? Đâu? Cà phê găm luôn. Đúng không? Ngu chứ gì vậy? Chị em uống sữa TH rồi. Đây. Mấy uống hết rồi gì vậy? Ngon mà. Ngon hơn đó. Cà phê dở quá các bạn à. Bạn uống cà phê thì bạn không có uống à. Mà không thích uống mà ăn kẹo. Và mình đã ăn thử thách rồi. Tối ngày mai cũng được, cô nó có nói nó rồi. Rồi. Dạ, tối hay ngày mai cũng được, cô có nói nó rồi. Ui da. Và Cũng là tối hay ngày mai. tạm biệt các bạn ha. Tôi có nói tính. Tôi có nói tính rồi. Nguyên cái dạng. Ok, bye bye các bạn, với team làm xem kênh Hồng Nhạc. Bây giờ thì bye bye.